为了守护修炼中的彩铃，萧炎慨然印在太虚古龙族的紫炎，正与北龙王展开激战，真相得以逼出妖火现身。愤怒的精灵霸主之位，自此易主。Thời gian trôi qua, trong lúc nội bộ cổ long tộc đang sôi sục, Tiêu Viêm cũng bắt đầu bế quan. Giữa khoảng không trước mặt hắn là mấy trăm chủng loại dược liệu và khoáng thạch. Tiếp theo Tiêu Viêm khẽ vung tay áo, một thân ảnh to lớn vạm vỡ hơn người thường lập tức bay ra, lơ lửng giữa mật thất. Đó chính là thi thể của Bắc Long Vương. Lúc này, đôi mắt của Bắc Long Vương đang nhắm nghiền, sắc mặt xám ngoét không còn một tia sinh khí của người sống. Thế nhưng, thân thể gã vẫn duy trì một độ cứng cáp đến rợn người. Sự dẻo dai này, ngay cả Tiêu Viêm cũng phải thừa nhận bản thân còn kém một bậc. Tiêu Viêm liếc nhìn lên phần đầu của cái xác, sau một hồi, hắn há mồm phun ra một ngọn lửa màu phấn hồng tinh thuần. Tịnh Liên yêu hỏa vừa xuất thế liền đón gió bành trướng, trong chớp mắt đã ngưng tụ thành một chiếc hỏa đỉnh khổng lồ, rực cháy giữa hư không. Hắn vung tay, đưa thi thể Bắc Long Vương chuẩn xác chui tỏ vào bên trong lò lửa. Ngay khi tiếp xúc với nhiệt độ kinh hoàng của dị hỏa, bề mặt da thịt của Bắc Long Vương lập tức phát ra những tiếng xèo xèo chói tai. Những dòng khí tà ác chứa đầy tạp chất trong người gã bắt đầu tuôn tràn ra ngoài, nhưng chưa kịp khuếch tán đã bị ngọn lửa phấn hồng thiêu rụi thành hư vô. Quy trình tu luyện căn cơ tưởng chừng đơn giản này lại ngốn mất của Tiêu Viêm dòng dã 10 ngày trời. Suốt 10 ngày đêm, không ngơi nghỉ, hắn phải tập trung tinh thần cao độ, điều khiến yêu hỏa liên tục thấu nhập vào từng ngóc ngách xương tủy để thanh lọc toàn bộ oán niệm và tạp chất bẩn thỉu bên trong cái xác. Sau 10 ngày thối luyện khốc liệt, thân hình hộ pháp to lớn trước kia của Bắc Long Vương đã bị thiêu nén, thu nhỏ lại khoảng 3 phần, nhưng cơ bắp cuồn cuộn, trông vẫn cường tráng và dũng mãnh hơn người thường gấp bội. Nhìn qua vách hỏa đỉnh, Tiêu Viêm bình tĩnh quan sát thành phẩm của mình. Thân xác Bắc Long Vương lúc này đen trũi, bóng mờ tựa như một khối hắc thiết. Nhìn nó, Tiêu Viêm lẩm bẩm, toàn bộ tinh hoa trong thi thể tên này đều đã bị dị hỏa ép sâu, ngấm chặt vào từng khúc xương cốt. Thân thể này hiện tại chính là một thứ vũ khí không có khuyết điểm. Nhìn khối hắc thiết đen bóng đang tỏa ra áp lực áp đảo kia, trong mắt Tiêu Viêm chợt lóe lên một nét cười quỷ dị đầy hài lòng. Hắn phất tay, chuẩn bị thu hồi ngọn lửa Tịnh Liên yêu hỏa đang bao phủ xung quanh cái xác để tiến hành bước dung nhập linh hồn ấn ký cuối cùng. Thế nhưng, ngay sát na khi ngọn lửa phấn hồng vừa nhạt đi và tiêu tán, một biến cố kinh thiên động địa đột ngột xảy ra ngay trong lòng hỏa đỉnh. Đôi mắt vốn đang nhắm nghiền của Bắc Long Vương đột ngột mở bừng ra, màu đỏ lập tức tản ra, kèm theo đó là một tiếng cười âm trầm, quái đản và đắc ý tột cùng đột ngột vang dội khắp 4 bức tường mật thất nói: "Tiêu Viêm, đa tạ ngươi đã dùng dị hỏa đỉnh cấp giúp bổn vương hoàn thành bước luyện thể cuối cùng này. Ngươi tưởng rằng mình đã đánh tan linh hồn của bổn vương rồi sao? Đối với Thái Hư Cổ Long nhất tộc, ta linh hồn chính là thân thể, mà thân thể cũng chính là linh hồn. Chỉ cần một giọt huyết mạch còn sót lại, bám vào xương cốt, bổn vương bất tử bất diệt." Tiếng cười điên cuồng chưa dứt, Bắc Long Vương đã đột ngột đấm thẳng ra một quyền lực vạn quân, cưỡng quỷ phá nát hỏa đỉnh khổng lồ của Tiêu Viêm. Ngay sau đó, thân hình hắc thiết của gã xé rách không khí, 5 ngón tay nhanh như chớp giật chộp thẳng về phía bả vai của Tiêu Viêm. Thế nhưng, Tiêu Viêm chỉ bình thản nhìn Bắc Long Vương phá đỉnh lao ra, ngón tay chỉ nhẹ vào một cái vào không trung. Ngay khi ngón tay Tiêu Viêm vừa điểm xuống, thân thể đang hung hãn lao tới của Bắc Long Vương đột ngột cứng đờ giữa chừng, một ngọn lửa màu phấn hồng tức thì bùng phát dữ dội từ ngay trong lục phủ ngũ tạng của gã, quấn chặt lấy luồng tàn hồn. Biến cố lật ngược tình thế quá nhanh, khiến Bắc Long Vương kinh hãi gào thét nói: "Vô Liêm Sỉ, người đã làm gì với bổn vương?" "Bắc Long Vương, ở phía trước mặt ta mà dám chơi trò ẩn nấp linh hồn, người thực sự quá tự tin vào bản thân rồi đấy." Dứt lời, Tiêu Viêm cười nhạt nhìn thân thể Bắc Long Vương đang bị Tịnh Liên yêu hỏa bao vây nghiêm mặt. Bắc Long Vương lúc này mới nhận ra bản thân đã tự chui đầu vào giọ, trong mắt lóe lên sự hoảng sợ tột độ, van xin nói: "Đừng, đừng." Đáng tiếc, Tiêu Viêm không cho gã cơ hội hối hận, hắn hờ hững vung tay, yêu hỏa lập tức như sóng cuộn cắn nuốt đạo tàn hồn kia. Chưa đầy 1 phút, oán niệm của gã đã bị luyện hóa hoàn toàn, theo sự dẫn dắt của Tiêu Viêm liền dung nhập ngược lại vào đầu Khôi Lỗi. Khi luồng khí lưu dung hợp, đôi mắt trống rỗng của Khôi Lỗi đột nhiên hiện lên ánh sáng lạnh lẽo. Tiêu Viêm thở phào, búng một huyết sắc vào mi tâm Khôi Lỗi, tạo nên một vệt máu nhạt và thiết lập sợi dây liên kết tinh thần. Làm xong, Tiêu Viêm mới nhìn tên kia cười nhẹ nói: "Sau này, tên của ngươi là Bắc Vương." Nghe vậy, khuôn mặt bóng đen khẽ dao động, một thanh âm lạnh như băng khàn khàn vang lên đáp: "Vâng, thưa chủ nhân." Đến đây, Tiêu Viêm mới vuốt cằm đánh giá lẩm bẩm: hiện tại, Bắc Vương có lẽ đã sánh ngang cùng Ngũ Tinh đấu thánh cường giả. Dứt lời, Tiêu Viêm nghĩ mình có thể làm cho nó gia tăng thực lực thêm một chút, bởi vậy hắn mới tủm tỉm cười nói: "Có lẽ nên đến chỗ kia một chuyến." Dứt lời, Tiêu Viêm và Bắc Vương bước ra ngoài tĩnh thất. Cùng lúc đó, ở bên ngoài, khi Tam Đại Long Vương hoàn toàn đền tội, cơn bão nội loạn kéo dài nhiều năm của Thái Hư Cổ Long tộc rốt cuộc đã đi đến hồi kết. Tưởng Như chính thức danh chính ngôn vị, quy vị Long Hoàng, thống lĩnh đại cục mà không gặp phải bất kỳ một tiếng dị nghị nào từ các đảo. Với sự đồng lòng hiệp lực của các vị cường giả cổ long, tứ đại long đảo vốn bị chia cắt cô lập suốt bao thế kỷ, này đã một lần nữa hòa làm một. Cùng lúc đó, khi vừa ra ngoài, Tiêu Viêm đã nhìn thấy Thải Lân đang đứng trong đình viện. Nàng quay đầu lại, đôi mắt không khỏi kinh ngạc hỏi: "Luyện chế thành công rồi?" Đáp lại,
Tiêu Viêm gật đầu cười, dặn dò Thải Lân vài câu rồi lập tức mang theo Bắc Vương xé rách hư không, lao thẳng về phía rìa ngoài Long đảo. Trong màn đêm đen kịt của hư vô không gian, một chuỗi tiếng sấm rền rĩ từ xa vọng lại. Ở phía cuối chân trời hắc ám là một dải ánh sáng màu bạc khổng lồ, nơi lôi đỉnh điên cuồng gào thét như những con hắc long. Lại một lần nữa, Tiêu Viêm tiến vào hư không lôi trì. Nhìn vùng lôi trì đang điên cuồng bạo động, Tiêu Viêm cười nhạt, dẫn đầu lao thẳng vào trong, Bắc Vương theo sát phía sau. Với tốc độ vượt trội, chưa đầy 10 phút, Tiêu Viêm đã tiếp cận được khu vực lõi sâu nhất của hư không lôi trì. Khi vừa bước vào, không gian đột ngột tối sầm lại, những con cự long không ngừng lao ra rồi vươn quanh mặt lôi trì. Hắn nhận ra ở phía xa là hắc ma lôi. Bình thường, hắc ma lôi là thứ dị tượng khủng bố chỉ xuất hiện khi luyện chế ra đan dược cửu phẩm thần đan. Ấy vậy mà tại tận cùng bờ cõi của vùng hư không lôi trì này, chúng lại tồn tại với số lượng nhiều đến mức che trời dợp đất. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm chọn cách an toàn, cùng Bắc Long Vương ngồi xếp bằng ở ngay ranh giới bên ngoài để quan sát. Một lát sau, tâm thần hắn khẽ động, Tiêu Viêm truyền ra một đạo chỉ thị tinh thần ngắn gọn. Ngay lập tức, bộ khôi lỗi hắc thiết Bắc Vương đứng sau lưng bước ra, sải bước tiến thẳng vào vùng lõi lôi trì mà không có lấy một tia do dự. Sự xâm nhập đột ngột của một thực thể ngoại lai lập tức phá vỡ sự cân bằng, thu hút sự chú ý của Thiên Lôi. Ngay tức khắc, một tia chớp màu đen to như thân hình cự mãng khổng lồ gầm rú xoay quanh ngay trên đỉnh đầu Bắc Vương. Dưới sự điều khiển vi diệu của Tiêu Viêm, Bắc Vương ngẩng đầu nhìn thẳng vào con hắc long lôi điện kia, rồi từ từ xoay bàn tay đen bóng ra, nắm chặt lấy nó. Bị hành động khiêu khích này làm cho tức giận, đạo hắc ma lôi không hề né tránh, hung hăng quất mạnh vào khôi lỗi. Thế nhưng, ngay khoảnh khắc hai bên chính diện tiếp xúc, trên cánh tay đen bóng của Bắc Vương đột nhiên bộc phát ra một lực hút kỳ dị. Lực hút này tựa như một xoáy nước, trực tiếp cưỡng hành kéo tuột toàn bộ đạo hắc ma lôi bạo ngược kia chui tọt vào trong kinh mạch, hấp thu một đạo hắc ma lôi nguyên chất, khiến Bắc Vương như biến đổi. Thấy thế, Tiêu Viêm lẩm bẩm, hiệu quả đúng là vượt ngoài mong đợi. Thế nhưng nụ cười của hắn chưa kịp nở trọn vẹn thì chỉ thấy xung quanh Bắc Vương từ lúc nào đã tụ tập hàng vạn đạo lôi điện màu đen khổng lồ. Nhìn thấy cảnh tượng vạn lôi quy tụ này, Tiêu Viêm chỉ biết bất đắc dĩ lắc đầu cười khổ nói, cuối cùng vẫn bị động tĩnh lớn thu hút đến rồi. Ý niệm vừa động, Bắc Vương lập tức dậm mạnh châm vào hư không, thân hình to lớn vọt mạnh lên, hòng thoát khỏi vòng vây của bầy lôi long. Thế nhưng tích tắc sau, vô số đạo hắc ma lôi khổng lồ đã đuổi theo nó với vận tốc khủng khiếp, trút xuống như mưa thác. Một đạo hắc lôi cực đại đánh trúng lưng Bắc Long Vương, lóe lên một cái liền bị nó hút sạch vào trong người. Tuy nhiên, do động năng phản chấn quá kinh hồn, Bắc Vương vẫn bị hất văng ra xa mấy ngàn trượng. Dưới sự khống chế tuyệt đối của Tiêu Viêm, Bắc Vương từ từ đứng vững, rồi ngồi xuống xếp bằng ngay giữa hư không, thả lỏng thân mình, tùy ý để cho hàng vạn đạo hắc ma lôi điên cuồng oanh tạc lên cơ thể mình. Sâu trong lòng lôi trì, những tiếng nấm trầm đục liên miên, bất tuyệt vang lên, làm rung chuyển cả không gian. Từng đạo hắc ma lôi giống như những thanh thần binh điên cuồng, xen đập lên tấm bia thịt Bắc Vương. Ở phía xa quan sát, Tiêu Viêm không khỏi chép miệng tán thưởng lẩm bẩm. Cứ duy trì tốc độ hấp thu kinh hoàng này, chỉ cần không tới nửa tháng nữa, Bắc Vương sẽ có thể đột phá lục tinh đấu thánh. Nói đến đây, Tiêu Viêm mỉm cười đầy mãn nguyện. Thế nhưng bất ngờ, nó bị một đạo hắc ma lôi nhỏ hất văng ra ngoài. Bất ngờ, tia sét đó tới gần Tiêu Viêm, thì bất ngờ Tiểu Y lao ra nuốt chửng hoàn toàn đạo hắc ma lôi kia vào trong. Hành động tự phát này khiến Tiêu Viêm hơi ngẩn người, năng lượng kia lại từ từ chuyển sang cơ thể mình, làm Tiêu Viêm thấy thoải mái. Tiêu Viêm thấy thế thì hoảng hốt nói, đây là thôn phệ chi lực của hư vô thôn viêm sao? Thanh âm vừa dứt, Tiểu Y đã vội vàng há cái miệng nhỏ nhắn, hút mạnh một phát vào không trung, một cỗ lực lượng thôn phệ vô cùng tà dị và bá đạo đột ngột bộc phát từ người Tiểu Y. 10 đạo hắc ma lôi cách đó không xa lập tức bị cưỡng chế kéo lệch quỹ đạo, sau đó bị Tiểu Y há mồm nuốt trọn vào bụng một cách vô cùng gọn gàng. Cùng lúc đó, một nguồn năng lượng tinh thuần khổng lồ bạt mạng tuôn trào thẳng vào trong đan điền của Tiêu Viêm, nhanh chóng tản ra khắp toàn thân hắn. Lúc này thì Tiêu Viêm đã hoàn toàn hiểu rõ nguồn gốc của cỗ năng lượng này. Giờ phút này, Tiêu Viêm nhìn hắc ma lôi với vẻ tham lam và cuồng nhiệt. Có khả năng nghịch thiên của Tiểu Y, đám hắc ma lôi biến thành một kho tàng đại bổ, một bữa tiệc thịnh soạn bậc nhất dành riêng cho hắn. Trong niềm vui sướng, Tiêu Viêm nói, ha ha, tất cả những thứ này đều là của ta. Còn Tiểu Y thấy Tiêu Viêm như vậy, nó cũng phấn khích lao về phía một đám hắc ma lôi dày đặc. Một vòng tròn hỏa diễm màu phấn hồng từ cơ thể nó khuếch tán ra xung quanh, hắc lôi lập tức bị nó hút vào cái miệng nhỏ xinh. Càng nuốt nhiều hắc ma lôi, bên ngoài cơ thể Tiểu Y lại càng lấp lóe nhiều tia điện mang màu đen tà dị. Trong lúc Tiểu Y ăn ngon, Tiêu Viêm cũng lăng không ngồi xếp bằng giữa hư không. Trong kinh mạch của hắn, một cỗ năng lượng tinh thuần khổng lồ đột ngột tuôn ra như núi lửa phun trào mà không hề có dấu hiệu báo trước. Hắn lập tức ngưng thuần bế mục, vận chuyển phân quyết đến mức tối đa để luyện hóa và hấp thu năng lượng thành đấu khí tinh thuần nhất. Vừa làm hắn vừa lẩm bẩm, nếu có thể hấp thu sạch sẽ mớ hắc ma lôi ở đây, việc đột phá đến ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ chỉ là chuyện sớm muộn. Nói rồi, nhìn vùng trời ngập tràn hắc lôi của hư không lôi trì, khóe miệng Tiêu Viêm khẽ nhếch lên đầy thỏa mãn. Hắn hoàn toàn chìm vào trạng thái vô ngã, điên cuồng luyện hóa cỗ năng lượng hùng hồn đang không ngừng sinh ra trong cơ thể. Và liệu rằng tiếp theo, sau khi hấp thu năng lượng, Tiêu Viêm có thể đột phá hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 203 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.